Sếp nữ quyến rũ này đúng là có chiêu trò, lộ dáng kiêu hãnh trước mặt đàn ông, chỉ cần Hansen ngoan ngoãn ký tên, cô ta sẽ cùng anh hưởng thụ phòng suite sang chảnh trong 7 ngày. Vừa rồi thấy bà chị này có chiêu trò sâu xa, Hansen cảm thấy áp lực như núi đè. Kết quả là anh ấy ký tên mà không nghĩ ngợi gì nhiều. Thế là từ nay anh thuộc về In Xoan rồi. Vừa ký xong, mặt mày chị Ean Lê lập tức đổi sắc. Sao cậu dám trễ 10 giây vừa rồi hả? Hansen cuống quýt giải thích rằng anh không cố ý đâu. Vừa rồi là do Tần Quân gọi anh vào mắng. Cậu trễ mà còn định đổ thừa người khác. Loại người như cậu đáng bị dạy dỗ. Yearley bảo sáng mai 6 giờ, anh phải có mặt ở trại huấn luyện. Và cảnh báo Hansen rằng chị ấy ghét nhất mấy kẻ trễ hẹn. Ơ kia, còn phòng suýt sang chảnh 7 ngày đâu. Ngày hôm sau, Hansen đúng giờ có mặt ở trại huấn luyện của nhóm thần xã. Trong sân tập, đã có khá nhiều người tự giác rèn luyện. Hansen thấy Su Siêu Kyo, hóa ra anh ta cũng thuộc nhóm thần xã. Thế là Hansen tiến tới chào hỏi. Su Siêu Kyo ngơ ngác, cậu đánh bóng nồi ầm ầm. Mà sao biết tôi? Hansen chợt nhớ ra, người quen biết, Su Siêu Kyo là thân phận khác của anh. Tờ N là Bi Sương. Anh vội giải thích rằng, hồi ở dốc hoàng hôn, Su Siêu Kyo là người dẫn đầu gọi anh là Beach, nên họ mới quen nhau. Su Siêu Kyo hỏi, vì sao Hansen gia nhập nhóm thần xã? Hansen nói là vì cung tên bắn xa, không cần xông lên đầu. Su Siêu Kyo thấy vậy thân thiện hẳn, vì anh ta cũng thế mà. Su Siêu Kyo thì thầm nhắc Hansen coi chừng chị Irali, chị ấy là người rất quái dị. Bất thình lình, tiếng phụ nữ vang lên từ phía sau. Hai người đang làm gì thế? Cả hai giật bắn quay lại. Hóa ra là Irali đang nhìn chằm chằm vào họ. Chị ấy đã nghe hết những gì vừa nói. Irali phạt hai người họ phải hoàn thành 1.000 món đồ thủ công đẹp đẽ. Cứ khi nào làm xong thì mới được rời đi. Nếu dám lười biếng thì chỉ có mà chết. Su Siokyo sức lực cạn kiệt. Điều này như lấy đi sinh mạng của anh ấy. Nhưng Hansen với sức lực 9,1 của mình thì lại rất bình tĩnh. Anh ấy an ủi Su Siokyo rằng luyện tập thêm cũng không sao. Đàn ông mà dai sức hơn một chút cũng không phải là điều xấu. Su Siokyo thông báo rằng sáng mai nhóm thần xã sẽ xuất phát săn sinh vật huyền bí. Nghe nói là còn hợp tác với thần tử bọn họ nữa. Nghe đến tên thần tử, Hansen phấn chấn hẳn lên, lần này lại được đi theo để nhặt lộc rồi. Hansen bảo Su Siokyo không cần lo lắng. Ngày mai vụ săn bắn sẽ chắc chắn nằm trong tay họ. Thấy Hansen bắn trúng hồng tâm từ 150 mét xa tít, Su Siokyo há hốc miệng kinh ngạc. Hansen liên tục giương cung bắn 40 mũi tên và trúng hết. Lúc này, Su Siokyo mới nhận ra đây là một cao thủ, đến cả huấn luyện viên ghi điểm cũng phải thở dài. Đây chắc chắn là tốc độ tay của người độc thân 30 năm, không biết từ lúc nào. Quanh Hansen đã tụ tập rất nhiều người. Ông thánh cọ rửa này thật sự ghê gớm. Su Siokyo được Hansen truyền cảm hứng, bảo từ nay Hansen là thần tượng của anh ấy. Hansen đầy tự tin, bảo rằng 1.000 món đồ sẽ hoàn thành trong 5 ngày thôi, sinh vật huyền bí thì không thể bỏ lỡ. Lúc này, Ianle đang âm thầm quan sát từ trên lầu. Hansen này đúng là có chút tài cán. Mình bắt đầu mong chờ tên nhóc này mang lại nhiều bất ngờ hơn nữa. Cảm giác được phụ nữ liều mạng bảo vệ thì thế nào nhỉ? Dù vai không rộng, nhưng anh ấy sẵn lòng đứng ra vì đàn ông. Hansen cảm động đến mức không thể nói nên lời. Ngay cả khi làm thuộc hạ cả đời cũng đáng. Vừa rồi, hành động săn bắn chung đã bắt đầu, đoàn người lao nhanh tiến vào thung lũng, nơi sinh vật huyền bí xuất hiện. Thần tử nói với Ianli rằng anh ấy đã chuẩn bị quà gặp mặt đặc biệt cho nhóm thần xã, đó là 100 thanh kiếm mới, chỉ chứa 1% thép cơ. Anh ấy bảo Ianli có thể phân phát cho các thành viên nhóm tùy ý. Nhưng chỉ vào Hansen và bảo, trừ người này ra. Ianli nhìn thoáng qua, Hansen cũng là thành viên của nhóm thần xã, sao lại không được chia? Thần tử đáp rằng, kiếm tinh mang là do anh ấy cung cấp miễn phí, nên anh ấy có quyền quy định ai được dùng. Ianli không cãi nữa. Dù sao thì mấy cái kiếm này là đồ chùa, cứ lấy về trước đã. Thế là, Ianli bảo phó nhóm Lưu Hong Tao lập tức phân phát kiếm tinh mang. Bản thân Ianli đã có kiếm hồn nên không cần. Nhưng việc thần tử cố ý nhắm vào Hansen khiến anh ấy rất bực bội. Chỉ muốn cho hắn một cái vỗ đầu thật mạnh. Kết quả là chỉ có Hansen và Su Siokyo không được chia kiếm tinh mang. Nhưng Hansen chẳng hề nao núng. Anh ấy đã chuẩn bị kỹ lưỡng từ trước. Vụ cướp quái này, anh ấy rất nghiêm túc. Hóa ra tối qua, sau khi hoàn thành bài tập,
Su Seokyo đã dùng siêu năng lực moi được thông tin từ trợ lý nữ của Italy. Thông tin cho biết, lần này mục tiêu là một sinh vật huyền bí biết bay, nên thần tử mới tìm nhóm thần xã của Incheon để hợp tác. Thế là Hansen liền lên mạng mua vội một loạt cung tên chất lượng cao. Theo lời người bán, những chiếc cung này được đúc tự trục của chiến hạm cấp sao, chứa tới 1,2% thép cơ. Tỷ lệ này còn cao hơn cả kiếm tinh mang mới. Mặc dù mỗi chiếc cung có giá tới 300.000, nhưng thực sự là đồ thủ công hạng xịn, không phải hàng sản xuất máy móc. Su Seokyo nhìn cung của mình rồi buồn thiu, biết rằng lần này mình chỉ có thể làm nên. Bỗng nhiên, từ trong thung lũng bay ra một sinh vật khổng lồ. Đó chính là sinh vật huyền bí biết bay, tên là Di Yêu Linh Long. Kiralu lập tức ra lệnh cho cả nhóm thần xã khai hỏa. Vừa nghe tiếng mưa tên bay tới, nhắm vào con quái thú Tử Vũ Linh Long, nhưng mà trời ơi, sao cái đám kiếm tinh mang lại yếu siêu, không đâm thủng nổi một miếng thịt. Thế là Hansen rút cây cung Z thép ra, nghĩ bụng, chắc phải bắn vào mắt nó thôi, một phát ăn ngay kẻo phí mất 300.000 tệ. Su Giao bỗng la lên, trời đất, không ngờ thần thiên tử lại mời mấy người xạ thủ, chỉ để làm con mồi sống. Ngay lúc đó, thần thiên tử nhảy lên cao, phóng ra một thanh kiếm hồn thú nhanh như điện, đâm vào con quái thú khiến nó kêu la đau đớn. Nhưng chả ăn thua gì. Hansen cất cung đi, tự nhủ, Tử Vũ Linh Long này chưa dễ gì chết đâu, phải chờ cơ hội khác thôi. Còn Dương Mạn Lệ, cô ta cũng nhận ra ý đồ thật sự của thần thiên tử. Dương Mạn Lệ cũng rút cung hồn thú ra chuẩn bị, kỹ năng bắn cung của cô ấy thì không đùa được đâu. Độ chuẩn xác và sức mạnh rõ ràng hơn hẳn thần thiên tử. Hansen đứng nhìn mà phát thèm, mình nhất định phải có được cây kiếm hồn thú. Tử Vũ Linh Long bị thương, chạy loạn xạ. Thần thiên tử ra lệnh cả đội truy đuổi. Con quái này chắc chắn không bay xa được đâu. Hansen nhìn thấy đội hình đã chạy xa, cậu ta tức đến mức suýt thì nổ tung. Chết tiệt, mình không có cung hồn thú, cũng chả có ngựa hồn thú, đúng là nghèo rớt mồng tơi. Bất ngờ từ bên cạnh, Tần Tuyên xuất hiện, chạy đến đón cậu ta từ dưới vách núi lên. Cô ấy mà không có tình cảm với mình thì có mà điên. Hansen mừng rỡ, cô ấy thật đáng tin cậy, nhưng Su Giao Yeo thì lại bị bỏ rơi. Còn Hansen thì một phát nhảy lên ngựa của Tần Tuyên, lúc này không thể chọn bạn mà chơi được. Nhưng khổ nỗi, không biết đặt tay đâu trên bộ giáp của Tần Tuyên, cô ấy quay đầu lại. Cảnh báo Hansen đừng có mà lộn xộn, tôi chỉ mang anh theo vì nghe nói anh bắn cung giỏi thôi. Ngựa của Tần Tuyên phi nhanh như chớp, chẳng mấy chốc đã bắt kịp đội hình chính. Thần thiên tử thì bực mình lắm. Nữ thần của mình lại thân mật với tên này thế kia. Dương Mạn Lệ bảo, Tử Vũ Linh Long đã bay lên đỉnh núi rồi. Đến cả kiếm hồn thú cũng chưa chắc giết nổi nó. Tần Tuyên quyết định leo lên đỉnh núi đánh cận chiến, chứ để nó lành lại thì toi. Thấy Tần Tuyên định đích thân ra trận, thần thiên tử vội can ngăn, cô cứ ở đây chỉ huy là được rồi. Tần Tuyên nói, chỉ huy gì nữa? Lính của tôi đâu có dư người mà đi liếm láp như thế này. Thần thiên tử đẩy Hansen một cái, bảo cậu ta theo sau để bảo vệ Tần Tuyên. Thế là sau một hồi chuẩn bị, Tần Tuyên dẫn đầu đoàn người leo lên đỉnh núi, còn Hansen làm vệ sĩ theo sát. Thần thiên tử cũng ra lệnh cho thuộc hạ tiến lên đỉnh núi. Con Tử Vũ Linh Long thấy bọn người hai chân lại đến gần, liền nổi giận đùng đùng, phun một hơi mà cái nào cũng thơm phức. Nó muốn cho bọn người hai chân hiểu rằng sinh vật máu thần mới là đỉnh cao của chuỗi thức ăn. Hansen dương cung chuẩn bị sẵn sàng thu hoạch. Đột nhiên, cậu ta nghe thấy tiếng động phía sau. Thì ra, thần thiên tử đã biến hình thành thú hồn, lao thẳng vào Hansen, chết đi đồ khốn. Hansen bị đẩy xuống vực. May mà cậu ta chộp kịp sợi dây, không thì toi mạng. Đã đê tiện thế thì mình càng phải sống để cướp con mồi của hắn ta. Lúc này, Tần Tuyên đã biến hình thú hồn, cùng với thần thiên tử một trước một sau. Cả hai kẹp con Tử Vũ Linh Long ở giữa. Tần Tuyên mạnh mẽ cắn vào tay của con quái. Thần thiên tử thì nhân cơ hội đâm trúng. Con Tử Vũ Linh Long gào thét đau đớn, nhưng nó bật dậy, vỗ cánh hất bay cả hai người. Tần Tuyên giải trừ biến hình, phi thân lên tiếp tục tấn công con quái để kết liễu. Thần thiên tử thì cũng không chịu thua. Con quái này là của ta. Cả hai đồng thời đâm vũ khí vào ngực con Tử Vũ Linh Long, nhưng có vẻ như không trúng chỗ hiểm. Con quái bật dậy, quạt cánh đánh bay cả hai người. Thần thiên tử thì bay lên trời,
còn Tần Tuyên thì xui xẻo hơn, rớt xuống đất đập nát cả đống đá, dù mặc giáp thú hồn cũng không thoát khỏi bị thương, con sinh vật máu thần này đúng là đã kiệt sức. Nó định bay sang vách núi đối diện, Hansen bỗng rùng mình, nếu để nó bay mất thì chẳng còn cơ hội giết nó nữa đâu. Thần Thiên Tử cũng nhanh chóng giương cung nhắm bắn, cả hai cùng lúc phóng tên về phía con Tử Vũ Linh Long, nhưng tên của Hansen rõ ràng to hơn. Con Tử Vũ Linh Long trúng mũi tên và đổ gục, thông báo thành công vang lên trong thiết bị của Hansen, cả đám người, cả Thần Thiên Tử đều sững sờ, sao lại là tên quái bắn cùng thép này giết được cơ chứ? Tần Tuyên cũng không ngờ chuyện này lại kết thúc như vậy, chẳng lẽ đúng là một tấc dài một tấc mạnh sao? Thần Thiên Tử tức đến phát điên, chất vấn Hansen có lấy được thú hồn không? Hansen đáp, tôi cũng muốn, nhưng xui quá, chẳng được gì cả. Thần Thiên Tử giận dữ đến mức muốn đánh Hansen, nhưng Tần Tuyên lập tức đứng chắn trước cậu ta. Cảnh báo Thần Thiên Tử, còn dám động tay thì tôi sẽ chặt đứt tay chó của anh. Nhìn bóng lưng Tần Tuyên, Hansen cảm thấy ấm áp trong lòng, phải ôm chặt cái đùi này mới được.